Nếu ai đó hỏi điều gì khiến tiếng Việt trở nên đặc biệt, thì có lẽ ngoài việc giàu thanh điệu và từ ngữ, còn có một yếu tố ai cũng nhận ra ngay, đó là giọng nói của ba miền, miền Bắc, miền Trung và miền Nam. Đi từ Hà Nội, Huế rồi vào thành phố Hồ Chí Minh, chỉ cần nghe vài câu chào hỏi là lập tức nhận ra người này quê ở đâu. Và thường người Việt Nam có một phản ứng, đó là nghe giọng nói của người khác, nếu mà gặp nhau lần đầu tiên thì cũng sẽ phán đoán người này quê ở đâu. Bạn thấy giọng nói của mình như thế nào? Nghe có ok không? Ngày xưa thì mình chưa nói được như này đâu, và cũng phải qua rèn luyện rất nhiều. Trước đây còn có một vài yếu tố địa phương trong giọng nói của mình nữa. Quay trở lại với câu chuyện này. Cùng một tiếng Việt nhưng lại chia ra các vùng miền khác nhau. Người Bắc thường nói rõ ràng, phát âm đủ 6 thanh, nghe chắc nịch như thể đang đọc văn bản. Người Trung thì mỗi vùng lại một sắc thái. Huế ngân nga mềm mại, Quảng Nam thì hừng hực như là đang tranh luận, Nghệ An, Hà Tĩnh lại trầm nặng như tiếng gió Lào. Người miền Nam thì nhẹ nhàng, dễ thương, bỏ bớt thanh hỏi, thanh ngã, thêm một chút dạ cho thân thiện, làm câu nói nghe như một lời mời thân tình. Vì sao lại có sự khác biệt ấy ở trong giọng nói của ba miền? Nó không chỉ nằm ở cách phát âm đơn thuần, mà nó gắn với chiều dài lịch sử, địa lý, lối sống và văn hóa của cả dân tộc. Tiếng nói suy cho cùng là tấm gương phản chiếu cuộc sống của con người. Địa lý khác nhau thì giọng nói khác nhau, lối sống khác nhau thì giọng điệu cũng khác nhau, và nền văn hóa khác nhau thì âm thanh phát ra cũng khác nhau. Trước hết phải nói đến yếu tố địa lý. Việt Nam có lãnh thổ trải dài từ vùng rừng núi biên giới phía Bắc xuống tận mũi Cà Mau. Địa hình lại rất phức tạp. Bắc Bộ thì có đồng bằng, nhưng bao quanh bởi núi non cũng có nhiều. Miền Trung bị dãy Trường Sơn ép ra phía biển, còn dải đất hẹp và dài. Miền Nam thì rộng lớn, bằng phẳng, sông ngòi chằng chịt. Chính địa lý ấy đã khiến người Việt ở từng nơi tách biệt nhau trong một thời gian rất dài. Người Bắc và người Nam cách nhau cả ngàn cây số, mà ngày xưa việc đi lại thì gian nan, có khi cả đời không gặp nhau. Vì thế giọng nói dần phát triển theo các hướng khác nhau. Ngay trong miền Trung, do đèo núi chia cắt, chỉ cách một con sông hay một dãy núi thôi là giọng đã biến đổi. Thành ra mới có chuyện, có khi chỉ cách nhau một dòng sông, một cánh đồng mà giọng nói cũng không giống nhau rồi. Hay như ngay ở Hà Nội, vùng Ba Vì giọng đã rất khác, vùng Thạch Thất, vùng Quốc Oai cũng đâu có cách trung tâm thủ đô xa mà giọng cũng khác. Ngay ở khu vực Mễ Trì cũng ở ngay thủ đô mà giọng nói cũng rất khác. Người ta lý giải đó là do đất, là do nước ở vùng đó. Ngày xưa văn hóa của Việt Nam là văn hóa làng xã, cả đời không đi ra khỏi lũy tre làng, là một câu nói ám chỉ việc con người sống trong một khu vực nhất định và ít khi giao lưu với những khu vực khác. Không chỉ địa lý mà lịch sử di cư cũng đóng vai trò quan trọng. Người Việt cổ vốn chủ yếu sống tập trung ở vùng đồng bằng sông Hồng và một phần của Bắc Trung Bộ. Nhưng từ thế kỷ thứ 15 trở đi, dân tộc ta bước vào cuộc Nam tiến, mở đất xuống phía Nam. Mỗi làn sóng di cư lại mang theo giọng nói, thói quen ngôn ngữ từ quê hương gốc, rồi lại dần biến đổi khi tiếp xúc với những vùng đất mới, những con người mới. Vào miền Trung, người Việt gặp người Chăm, người Lào, nhiều từ ngữ và cách phát âm bị ảnh hưởng. Ví dụ mẹ thì gọi thành mạ, sao thì nói thành răng. Xuôi vào Nam, người Việt lại tiếp xúc với người Khmer, người Hoa, nên tiếng nói mềm đi, thoáng hơn, bỏ bớt những âm khó. Một số cộng đồng đông đảo cần giao tiếp nhanh, dễ hiểu nên giọng Nam Bộ trở thành sự đơn giản hóa và hợp lý của tiếng Việt. Nói cách khác, giọng Nam cởi mở hơn rất nhiều. Từ địa lý và lịch sử, ta mới thấy giọng nói không chỉ là chuyện ngữ âm mà còn là câu chuyện của văn hóa và lối sống. Ở miền Bắc, nơi Thăng Long, Hà Nội từ lâu là trung tâm chính trị, văn hóa, khoa cử, ngôn ngữ được chuẩn hóa, câu chữ được cân nhắc nên giọng nói cũng mang dáng dấp của sự chặt chẽ và chuẩn mực. Người miền Bắc thường phân biệt rạch ròi thanh hỏi và ngã, phát âm rõ âm cuối như một cách khẳng định sự chính xác. Trong khi đó, miền Trung là vùng đất đầy khắc nghiệt, thiên tai, bão lũ, hạn hán triền miên. Con người miền Trung quen chịu thương chịu khó, quen gồng mình với nắng gió nên giọng nói cũng nặng, dồn nén. Nhiều khi nghe như gắt gỏng nhưng bên trong lại chất chứa sự thật thà và bộc trực. Còn miền Nam là vùng đất mới, rộng mở, nơi dòng người di cư từ khắp nơi đổ về, sống giữa sông nước bao la, lối sống thoải mái, ít ràng buộc khiến giọng nói miền Nam trở nên nhẹ nhàng, dễ gần, ít câu nệ. Một câu nói dạ ở miền Nam không chỉ là câu trả lời mà còn là một nụ cười thân thiện gửi đi kèm theo. Xét về mặt ngữ âm, sự khác biệt càng rõ rệt. Người miền Bắc phát âm đủ 6 thanh điệu, giữ âm cuối rõ ràng. Người miền Trung thì ở nhiều nơi đã rút xuống còn 4 thanh và cách phát âm lại biến đổi mạnh. Ở Huế thì thường kéo dài ngân nga như câu hát, Quảng Nam thì ngắn gọn, gắt như là một lời thách thức.
Người miền Nam thì nhập thanh hỏi và ngã làm một, nên ngã và hỏi đều đọc giống nhau. Âm cuối cũng nhẹ đi, anh thành an, gì thành gì. Một ví dụ, câu mẹ ăn chưa ngoài Bắc sẽ đọc rõ ràng, nhấn vào thanh hỏi. Người miền Trung có khi lại biến hóa thành mà ăn cơm chưa, ngân nga như một câu hò. Người miền Nam thì chuyển thành má ăn cơm chưa dạ? Nghe vừa nhẹ vừa gần gũi. Chỉ một câu nói thôi mà ba vùng đã ba màu âm thanh khác nhau. Các nhà ngôn ngữ học Việt Nam đã dành nhiều công sức để tìm hiểu sự đa dạng này. Giáo sư nhà giáo Nguyễn Tài Cẩn đã từng viết cuốn sách mang tên Ngữ âm lịch sử tiếng Việt, chỉ rõ vì sao giọng Bắc giữ được nhiều yếu tố cổ, trong khi giọng Nam và giọng Trung biến đổi theo hướng đơn giản hóa. Viện Ngôn ngữ học Việt Nam cũng có những khảo sát công phu vẽ thành bản đồ phương ngữ cho thấy sự khác biệt từ khắp Lạng Sơn cho đến Cà Mau. Thậm chí có dự án bản đồ phương ngữ tiếng Việt ghi âm từng tỉnh để minh chứng rằng giọng Việt Nam không chỉ có 3 miền mà còn có đến hàng chục biến thể nhỏ khác nhau. Quả thật khi sống ở một nơi nào đó quen thì nghe giọng bạn cũng phát hiện ra người nói chuyện với mình sống ở đâu. Giọng Hải Dương, Hải Phòng, giọng Thái Nguyên, giọng Bắc Ninh, giọng Tuyên Quang, giọng Thái Bình, vân vân và vân vân. Điều đó minh chứng rằng giọng nói không hề tự nhiên mà là kết quả của nhiều thế kỷ biến đổi và thích nghi. Điều thú vị nữa là giọng nói còn ảnh hưởng đến tâm lý. Người Bắc thường được mặc định là giọng chuẩn mực, hợp với phát thanh và truyền hình. Giọng miền Trung thì hay được gắn với sự chân chất, thật thà. Giọng miền Nam thì dễ gần, dễ thương, phù hợp với giao tiếp đời thường và cả trong nghệ thuật cải lương hoặc là hát bolero. Mỗi giọng nói lại trở thành một thương hiệu văn hóa riêng. Ngày nay, Internet và mạng xã hội phát triển khiến khoảng cách vùng miền dần thu hẹp, giọng nói cũng đang pha trộn. Nhiều bạn trẻ miền Nam đang nói giọng Bắc nhờ xem mạng xã hội, còn các bạn miền Bắc lại thoải mái dùng những từ miền Nam. Sự pha trộn ấy không làm mất đi bản sắc mà ngược lại còn làm giàu thêm tiếng Việt. Cũng như một dòng sông, càng nhiều phụ lưu đổ vào thì càng dồi dào và phong phú. Nhưng không chỉ có giọng nói của các vùng miền khác nhau mà lại còn có cả từ ngữ của các vùng miền khác nhau mà chúng ta gọi đó là từ địa phương. Nhắc đến chuyện ăn uống chẳng hạn, bát cơm cũng chia thành các kiểu. Ở ngoài Bắc người ta sẽ nói là bát cơm, miền Trung thường gọi là tô cơm, còn miền Nam thì quen miệng gọi là chén cơm. Điều này bắt nguồn từ việc đồ dùng, đồ đựng khác nhau trong sinh hoạt. Người Bắc vốn gắn với lúa nước đồng bằng, dùng bát sứ nhỏ gọn. Người miền Trung đặc biệt ở Huế chịu ảnh hưởng văn hóa cung đình. Người miền Nam thì thích sự đơn giản. Chỉ một vận dụng thôi, nhưng cách gọi đã phản ánh cả thói quen ăn uống của vùng miền. Hay như cách xưng hô. Ở miền Bắc, người ta hay gọi theo thứ tự gia đình bằng việc anh cả, anh hai, anh ba. Nhưng ở miền Nam, phổ biến nhất, người đứng đầu, người con trai lớn phải là anh hai. Và phải nói cái câu chuyện giọng địa phương này thì không chỉ có ở Việt Nam. Ở hầu hết các quốc gia trên thế giới, đặc biệt là những nước có lãnh thổ rộng lớn hoặc có lịch sử di cư, giao thoa văn hóa, thì giọng nói vùng miền là chuyện rất bình thường. Cái thú vị là ở đâu cũng có sự khác biệt nhưng mức độ khác nhau và nguyên nhân cũng gần giống như ở ta. Ví dụ dễ nhất là ở Anh và Mỹ, người ta vẫn nói là tiếng Anh nhưng giọng London, giọng Liverpool, giọng Manchester nghe khác nhau rõ rệt. Sang Mỹ thì lại có giọng miền Nam nghe kéo dài chậm rãi, khác hẳn với giọng New York dồn dập hay giọng California thì nhẹ và thoáng. Chính vì vậy mà khi xem phim chỉ cần nghe giọng là biết nhân vật đến từ đâu. Ở Trung Quốc, tiếng phổ thông là ngôn ngữ chính, nhưng mỗi tỉnh vẫn có những phương ngữ riêng. Người Bắc Kinh có kiểu nói nuốt chữ R, còn người Quảng Đông thì dùng chữ cũng khác hẳn. Đến mỗi người Hoa ở các tỉnh đôi khi nghe nhau cũng cảm thấy khó hiểu. Y hệt như bạn nghe một người nào đó ở một tỉnh mà bạn rất ít khi nghe ngôn ngữ của tỉnh đó. Nhật Bản cũng vậy, tiếng Nhật chuẩn là tiếng Tokyo, nhưng mỗi tỉnh, mỗi vùng lại có những giọng khác nhau. Ngay cả những nước như là Anh, Pháp, Ý cũng có sự khác biệt rõ rệt. Người Paris nói tiếng Pháp nghe sang trọng chuẩn mực, còn người miền Nam nước Pháp nói chậm rãi, ngân nga. Ở Ý chỉ cách nhau vài chục cây số thôi đã có thể khác giọng và khác cả từ vựng. Việt Nam ta thật ra chỉ là một ví dụ rất tiêu biểu. Lãnh thổ dài, di cư nhiều nên sinh ra 3 vùng giọng rõ rệt. Nhưng nhìn ra thế giới mới thấy, chuyện này phổ biến đến mức gần như là quy luật. Ngôn ngữ sống cùng với con người, mà con người thì gắn với đất đai, với lối sống, với văn hóa từng vùng. Khác biệt giọng nói chính là khác biệt của mỗi miền đất. Tổng kết lại, giọng nói 3 miền Bắc, Trung, Nam khác nhau vì địa lý trải dài, lịch sử di cư, văn hóa và lối sống, tất cả kết hợp để tạo thành một giọng nói.
Giọng nói chính là một dấu ấn riêng, một dấu ấn văn hóa của mỗi vùng, mỗi miền, vừa phản ánh quá khứ, vừa nuôi dưỡng bản sắc hiện tại. Nếu một ngày cả nước chỉ còn một giọng duy nhất, thì có lẽ chúng ta cũng mất đi một phần của rất nhiều vùng đất. Bạn đang sống ở vùng nào và bạn yêu thích giọng nói của vùng nào nhất? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.